Chào mừng quý vị và các bạn đến với video phân tích và nhận định thị trường chứng khoán Việt Nam tuần 11 tháng 12. VN Index trong tuần vừa rồi đã tăng 2,02%, đang đóng cửa ở cái ngưỡng 1.124 điểm. Mặc dù là một cái phiên tăng khá là đẹp, đóng cửa phía trên cái ngưỡng 1.120, thế nhưng nó lại vẫn chưa thực sự có được sự bứt phá. Đây mọi người có thể nhìn thấy rằng nó chưa bứt được cái cây nến của tuần 13 tháng 11. Thêm nữa là vẫn nằm ở phía dưới cái đường giữa của Bollinger Band 14. Vâng, có nghĩa là nó vẫn chưa có được cái sự bứt phá hoàn toàn. Thế nhưng nếu như chúng ta xét về nến thì đã có cái sự xác nhận đảo chiều đi lên. Vâng, như vậy cũng là có một cái điểm tích cực rồi. Với cái điểm tích cực tuy nhỏ bé này thì nhưng tôi cũng hy vọng rằng đến cuối năm chúng ta sẽ có một cái bánh chưng có nhiều thịt hơn một chút. Khi mà chuyển sang khung ngày thì cũng chưa có một cái điều gì thực sự quá nổi bật cả. Ngoại trừ cái phiên đầu tuần ra thì các cái phiên sau nó cũng giống như là đi ngang trong ngắn hạn thôi, không có nhiều điều để nói. Bây giờ chúng ta sẽ đến với cả những cái mã riêng lẻ mà mọi người đã yêu cầu team nhận định nhé. Đầu tiên đó chính là điểm bán của HSG. Ok, bạn tính bán ở thời điểm này cũng khá là hợp lý. Thứ nhất là chúng ta đang ở đỉnh. Đây, thực ra cái đỉnh nó phải ở tít tận tầm 24 cơ. Thế nhưng trong hai cái phiên gần đây nhất thì đỉnh nó cũng chỉ loanh quanh tầm 22.5. Cứ trên 22.5 là có cái lực bán. Như vậy là cái việc chốt lãi ở thời điểm này cũng rất là hợp lý. Các cái tín hiệu đảo chiều đi xuống cũng có, chỉ là xác nhận đảo chiều đi xuống là chúng ta chưa có thôi. Thế nên ở tầm này nếu như bạn chốt thì chúng ta sẽ chốt trước một phần nhá. Sẽ giữ lại một chút để trong cái trường hợp mà đi lên thì chúng ta không có gì đáng tiếc cả. Còn nếu như nó mà có giảm thì chúng ta sẽ chỉ thiệt hại thêm một chút thôi, không có nhiều. C4G có điểm bán hay không? C4G thực chất lại đang có điểm mua cơ. Đây, tức là cái phiên đầu tuần là chúng ta đã có một cái cú bứt phá hoàn toàn khỏi cái đường kháng cự cổ là cái đường chéo chấm chấm ở đây này. Đó, và nó cũng tạo lập một cái đỉnh mới. Thế nên cái mốc giá loanh quanh tầm 12 chính là cái điểm mà chúng ta mua đẹp. Thế nên khuyến nghị của tôi ở thời điểm hiện tại là chúng ta có thể giữ. Trường hợp thủng 12 chúng ta mới bán. HCM có nên bán hay không? Nếu như tôi nhớ không nhầm thì tôi cũng đã từng nhận định HCM là có điểm mua. Và chính cái giai đoạn đi ngang này chính là cái thời điểm mà chúng ta có thể là mua trước một phần này. Và khi có sự bứt phá một cái đỉnh mới, cụ thể đó chính là cái ngày mùng 4 tháng 12, chính là cái ngày bứt phá, thì chúng ta sẽ gia tăng tỷ trọng. Hay nói cách khác là HCM hiện tại đang có điểm mua. Mà đã có điểm mua thì chúng ta không nên bán làm gì, đúng không ạ? Ok, chúng ta giữ nhá. PC1 có mua được hay không? PC1 nếu như chúng ta xét về sóng thì chúng ta có điểm mua. Chỉ là tại thời điểm hiện tại thì nó cũng khá sát với cả cái đỉnh cũ là ở cái mức tầm 29. Và từ cái mức hiện tại cho tới cái mức 29 là khoảng tầm 5%. Như vậy là chúng ta nếu như có mua thì chúng ta sẽ mua trước một phần thôi. Khi nào đóng cửa trên 29 thì chúng ta mới gia tăng tỷ trọng. Ok, đó là PC1. Đơn giản vậy thôi. HCD có điểm mua hay không? HCD vào ngày thứ 5 là ngày mùng 7 tháng 12. Chúng ta đã có một cái cú tăng khá là mạnh với cái khối lượng tăng đột biến. Cái khối lượng này nó phải gấp 4, gấp 5 lần so với trung bình những ngày trước đó đấy. Với cái dòng tiền mới tham gia như thế này thì chúng ta hoàn toàn có thể mua nhá. ASM có mua được hay không? ASM về mặt lý thuyết là chúng ta có điểm mua. Tất nhiên là tôi sẽ không khuyến nghị mua ở thời điểm này luôn, mà chúng ta sẽ kiên nhẫn một chút để xem ông ASM này có hồi xuống cái mức thấp hơn không. Cụ thể là nó có hồi sát về cái ngưỡng 9,5 hay không. Nếu như hồi sát về cái ngưỡng này mà sau đó lại có tín hiệu đảo chiều đi lên, rồi xác nhận đảo chiều đi lên thì lúc này chúng ta mua nó sẽ an toàn hơn rất nhiều. VPB có mua được hay không? Nếu như xét về mô hình nến thì chúng ta đang có cái mô hình nến Multi Inside Bar ở đây. Nó biểu hiện cho cái việc thị trường đi ngang, nó chưa có cái xu hướng rõ ràng. Khi mà VPB phá được cái cạnh trên, tức là cái cạnh 20 thì lúc này chúng ta mua sẽ an toàn hơn rất nhiều. Còn bây giờ thực sự là tôi thấy nó cũng khá là tiềm năng, nó vẫn có thể mua được. Nên nếu như bạn nào thực sự thích rủi ro, có cái máu mạo hiểm hơn một chút thì có thể là mua trước một phần. Còn nếu muốn an toàn thì tốt nhất là cứ đóng cửa trên 20 nhé. BID có mua được hay không? Đối với cả BID thì lại quá đơn giản, chúng ta không mua được. Nó đã chạy rồi và chúng ta không có điểm mua đẹp. Mà đã không có điểm mua đẹp thì chúng ta bỏ qua.
Mọi người cứ tham khảo trong video thì kiểu gì cũng sẽ gặp được cái mã đẹp hơn BID. VRE có mua được hay không? Đối với cả VRE thì ở đây chúng ta sẽ vẽ được một cái đường trendline giảm màu vàng ở đây. Và như mọi người có thể thấy là cái đường trendline này nó chưa thực sự bị phá. Vậy là cái xu hướng giảm nó vẫn còn rất mạnh. Chúng ta sẽ chờ đợi, kiên nhẫn hơn một chút đi. Khi nào nó phá được cái đường trendline giảm này thì lúc đấy cái cơ hội tăng nó sẽ cao hơn nhiều. Còn bây giờ thì hãy cho vào list và tiếp tục quan sát. NBC có mua được hay không? Xét về mặt lý thuyết thì thực sự là cũng có thể mua được. Thế nhưng trên tình hình thực tế là cái ngưỡng 12,5 nó quá gần, mà đây là một cái ngưỡng rất mạnh nhé. Nó chính là một cái đỉnh cũ, chưa thể phá được. Và đến bây giờ khi mà cái cây nến ngày thứ 6, ngày mùng 8 tháng 12, nó tiến sát tới cái ngưỡng 12,5 rồi ngay lập tức có một cái lực bán rất mạnh ở đây. Thì việc mua ở đây cũng khá là mạo hiểm. Nếu như trong vài phiên tới mà NBC lại có những cái phiên hồi sát tới cái ngưỡng 11,5 hoặc là thấp hơn một chút, rồi sau đó lại có những cái tín hiệu và xác nhận đảo chiều đi lên, thì chúng ta mua, nó sẽ có lợi hơn rất nhiều. Rồi, đó là kế hoạch của NBC. VOS có mua được hay không? VOS trong cái khoảng thời gian gần đây, trong khoảng thời gian 1 tháng trở lại đây, thì nó đều đi ở một cái biên độ rất là khó chịu. Biên độ thì thấp nhưng mà cứ đi kiểu chéo chéo đi lên ấy. Với cái kiểu đi như thế này thì thực sự rất khó để cho chúng ta vào lệnh, kể cả mua hay là bán. Đây chúng ta có thể xem lại những cái quá khứ của ông VOS này thì sẽ rõ hơn. Đây ví dụ như là cái đoạn này chẳng hạn, nó khá giống với cả thời điểm hiện tại. Sau khi kết thúc những cái phiên có những cái cây nến nó lưu diêu như thế này thì nó sẽ có những cái biến động rất khó lường. Đó, hay là trường hợp tương tự bên này cũng như vậy. Nó cũng cái kiểu là đi chéo lên với các cái cây nến lưu diêu như thế này ấy, thì rất khó để cho chúng ta vào được lệnh. Mà ông VOS này là có lịch sử như vậy rồi nhá, chứ không phải là bây giờ mới có. Nên mọi người hết sức cảnh giác. Và tôi khuyến nghị là chúng ta không nên mua VOS. TTF có mua được hay không? Nếu như xét về sóng, TTF có điểm mua. Xét về nến, xét về khối lượng, TTF có xác nhận để cho chúng ta mua. Vậy thì TTF chúng ta mua thôi. Và TTF cũng chính là cái mã cuối cùng trong cái video nhận định tuần này. Nếu như các bạn thấy hay, thấy có ích thì hãy đừng ngần ngại like, share và đăng ký nhé. Chúc cả nhà mình sang tuần sau giao dịch thật là tốt. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye.